Hello, xin chào các bạn, mình là Hana đây. Chắc hẳn các bạn đều biết hôm nay là ngày gì chứ? Đúng rồi đó, hôm nay là mùng 8 tháng 3. Nhắc đến ngày này thì ai cũng biết đó là Quốc tế Phụ nữ. Thế nhưng các bạn có biết nguồn gốc của nó là từ đâu và tại sao lại có ngày lễ này chưa? Nếu chưa thì hãy cùng mình đi tìm hiểu rõ hơn nhé. Ngày Quốc tế Phụ nữ hay còn gọi là Ngày Liên Hợp Quốc vì Nữ quyền và Hòa bình Quốc tế là một ngày lễ được tổ chức vào mùng 8 tháng 3 hàng năm nhằm tôn vinh những thành tựu của phụ nữ và thúc đẩy bình đẳng giới. Ngày lễ này bắt nguồn từ phong trào đấu tranh của các nữ công nhân Mỹ vào cuối thế kỷ 19. Khi ấy, chủ nghĩa tư bản ở nước Mỹ đang phát triển mạnh. Các chủ tư bản đã bóc lột sức lao động của phụ nữ và trẻ em với mức lương rẻ mạt, khiến cuộc sống của họ vô cùng khổ cực. Trước sự áp bức bóc lột bất công đó, những người phụ nữ đã tự đứng lên đấu tranh đòi lại quyền lợi của mình. Ngày 8 tháng 3 năm 1908, 15.000 nữ công nhân dệt may đã diễu hành trên đường phố New York để đấu tranh đòi tăng lương, giảm giờ làm và chấm dứt việc nhận trẻ em vào làm việc. Ngày 28 tháng 2 năm 1909, lễ kỷ niệm Ngày Phụ nữ lần đầu tiên được tổ chức tại New York, Mỹ để tưởng niệm cuộc đình công năm 1908. Lần đầu tiên, phụ nữ khắp nơi trên nước Mỹ cùng đứng lên meeting, biểu tình rầm rộ đòi quyền bình đẳng cho phụ nữ. Những cuộc đấu tranh đầu tiên đó chính là nguồn cổ vũ mạnh mẽ cho phong trào đấu tranh của phụ nữ lao động trên toàn thế giới. Ngày 8 tháng 2 năm 1910, Hội nghị Phụ nữ Thế giới được tổ chức tại Copenhagen, Đan Mạch, với hơn 100 nữ đại biểu đến từ 17 quốc gia trên thế giới tham dự. Chủ tịch hội nghị là bà Clara Zetkin, người Đức, đã đề nghị chọn ra một ngày để vinh danh những người phụ nữ. Hội nghị đã quyết định lấy ngày 8 tháng 3 là Ngày Quốc tế Phụ nữ, trở thành ngày đoàn kết đấu tranh để bảo vệ quyền lợi của phụ nữ và trẻ em. Năm 1911, Ngày Quốc tế Phụ nữ lần đầu tiên được tổ chức tại Áo, Đan Mạch, Đức và Thụy Sĩ vào ngày 19 tháng 3 với hơn 1 triệu người tham gia. Tuy nhiên, cũng vào năm này, một sự kiện đau lòng đã xảy ra. Vào ngày 25 tháng 3, 146 công nhân, trong đó có 123 nữ công nhân, phần lớn là di dân người Ý và Do Thái của xưởng sản xuất Triangle Shirtwaist tại thành phố New York đã chết cháy trong xưởng dệt, do họ không thoát ra ngoài được vì cửa xưởng đã được khóa chặt để công nhân không được phép ra ngoài trước khi hết giờ làm việc. Sự kiện này đã gây ra một làn sóng căm phẫn lớn, thúc đẩy ý chí đấu tranh của phụ nữ ngày càng mạnh mẽ hơn. Năm 1912, 14.000 công nhân dệt đình công tại Lawrence, Massachusetts và la lớn "Better to starve fighting than starve working", chết đói vì chiến đấu còn hơn là chết đói vì làm việc. Khẩu hiệu của cuộc biểu tình này là bánh mì và hoa hồng, bread and rose. Bánh mì ở đây là biểu tượng của sự ấm no, sự đầy đủ về mặt vật chất, trong khi đó hoa hồng là tượng trưng cho những giá trị tinh thần với mong muốn về một cuộc sống tốt đẹp hơn. Trước đó, một nhà thơ Mỹ là James Oppenheim đã viết bài thơ Bread and Rose và được xuất bản lần đầu vào tháng 12 năm 1911. Sau cuộc đình công tại Lawrence, bài thơ được các nhạc sĩ phổ nhạc và dịch ra nhiều thứ tiếng trên thế giới. Bài hát này đã trở thành bài hát chính thức cho Ngày Quốc tế Phụ nữ. Mình sẽ để link ca khúc này dưới phần comment để cho bạn nào muốn nghe thử nhé. Năm 1914, Ngày Quốc tế Phụ nữ được tổ chức vào mùng 8 tháng 3 và kể từ đó ngày này được tổ chức vào mùng 8 tháng 3 ở tất cả các quốc gia. Trong các năm sau đó, vẫn luôn có các cuộc đình công, biểu tình đòi quyền lợi của phụ nữ trên thế giới, như cuộc đấu tranh đòi quyền bầu cử cho phụ nữ ở Đức, Pháp, cuộc biểu tình, đình công của phụ nữ Nga đã đóng góp lớn vào thắng lợi của cách mạng tháng 10 Nga năm 1917. Năm 1975, Liên Hợp Quốc bắt đầu tổ chức kỷ niệm ngày 8 tháng 3 và đây được gọi là Năm Quốc tế Phụ nữ. Năm 1977, kỳ họp Đại hội đồng Liên Hợp Quốc chính thức công bố với các quốc gia trên toàn thế giới công nhận ngày 8 tháng 3 là Ngày Quốc tế Phụ nữ. Ngày Quốc tế Phụ nữ hiện nay đã trở thành ngày lễ chính thức ở 28 quốc gia trên thế giới, trong đó có Việt Nam. Đây là ngày ghi nhận đóng góp, những hy sinh lớn lao của phụ nữ trên toàn thế giới, là ngày để vinh danh tinh thần và ý chí đấu tranh cao thượng không biết mệt mỏi để đòi lại công bằng và quyền lợi xứng đáng, đạp đổ sự bất công và bạo hành nữ giới. Vào ngày này thì những đóa hoa, những món quà và những lời chúc tốt đẹp luôn được dành cho những người phụ nữ mà chúng ta yêu thương nhất. Và đó không chỉ là việc của riêng cánh đàn ông con trai đâu nhé. Chị em phụ nữ chúng ta cũng nên dành tặng nhau những lời chúc, những lời khuyến khích động viên nhau vì những nỗ lực và cố gắng của chính mình. Các bạn có biết là mỗi năm thì Ngày Quốc tế Phụ nữ đều có một chủ đề nhất định không? Ví dụ như năm ngoái 2020 thì chủ đề cho ngày này chính là Each for Equal, tức là mỗi người vì sự bình đẳng. Còn chủ đề của Ngày Quốc tế Phụ nữ năm nay chính là Choose to Challenge, với thông điệp trong một thế giới đầy thách thức như hiện nay, chúng ta đều chịu trách nhiệm cho những suy nghĩ và hành động của chính mình. Chính vì vậy, hãy lựa chọn đối mặt với thách thức và đấu tranh vì sự bình đẳng. Với dáng pose giơ tay lên cao, các bạn hãy cùng chụp ảnh lại và đăng lên mạng xã hội với hashtag Choose to Challenge để cùng lan tỏa những thông điệp tích cực và hưởng ứng Ngày Quốc tế Phụ nữ năm nay nhé.
Nhân tiện đây thì mình cũng xin trích dẫn một số câu nói nổi tiếng về phụ nữ để khích lệ các chị em mình nha. Nữ quyền không phải là vấn đề làm cho phụ nữ trở nên mạnh mẽ. Phụ nữ vốn đã mạnh mẽ. Nó là về việc thay đổi cách thế giới nhận thức về sự mạnh mẽ ấy mà thôi. Các cô gái đừng bao giờ lo sợ việc trở nên thông minh. Nếu bạn muốn những lời nói suông, hãy hỏi một người đàn ông. Nếu bạn muốn điều gì đó được làm, hãy tìm đến một người phụ nữ. Thứ quyến rũ nhất mà phụ nữ có thể sở hữu chính là sự tự tin. Và câu cuối cùng này thì just for fun thôi, nhưng mà tôi thấy nó đúng phết không ạ? Loài động vật nguy hiểm nhất trên thế giới này chính là một phụ nữ đang im lặng mỉm cười. Không ai trong chúng ta có thể phủ nhận được vai trò và trách nhiệm to lớn của những người phụ nữ. Họ vừa có thể là người mẹ hiền vợ đảm của gia đình, lại vừa có thể tham gia lao động, đóng góp công sức của mình vào sự phát triển của đất nước. Chính vì thế, họ xứng đáng được tôn trọng, được quan tâm và sẻ chia. Hỡi những đấng mày râu, mọi người hãy cố gắng dành thời gian để lắng nghe những người phụ nữ bên cạnh mình, để thấu hiểu và thông cảm cho những khó khăn và vất vả mà họ phải trải qua trong công việc và trong cuộc sống hàng ngày. Cho dù người mẹ, người vợ hay những cô gái xung quanh các anh có mạnh mẽ, có giỏi giang đến thế nào thì họ cũng chỉ là phụ nữ thôi, mà phụ nữ thì cần được yêu thương, nhớ nhé. Đùa đấy chứ đàn nào mà chẳng cần được yêu thương, đàn ông đàn bà ấy, bình đẳng hết. Nhưng mà hôm nay ngày quốc tế phụ nữ nên thôi các ông để sau nhé. Ngày 8 tháng 3 của các bạn hôm nay thế nào? Các bạn đã gửi những lời chúc tốt đẹp nhất đến những người phụ nữ mà mình yêu thương chưa? Chúc một nửa thế giới luôn xinh đẹp, thành công, mạnh mẽ và tràn đầy năng lượng nha! Đừng quên nhấn like, share và comment những ý kiến góp ý cho mình để mình có thể hoàn thiện kênh hơn nữa nhé! Và hãy nhớ nhấn subscribe để đón xem clip tiếp theo. Cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn. Bye bye!